Xin chào các bạn. Hôm nay Hà Thanh sẽ tiếp tục kể cho các bạn nghe một câu chuyện rất ý nghĩa về cây sồi và cây sậy. Trong một khu rừng xanh tốt, có một cây sồi hùng vĩ. Nó là cây cao nhất và mạnh nhất xung quanh, với những cành cây dày vươn tới bầu trời và một thân cây đã chống chọi với vô số cơn bão. Bên cạnh nó, trong một khoảng đất nhỏ ẩm ướt, mọc lên một cây sậy mảnh mai và khiêm tốn. Một ngày nọ, một cơn bão lớn bắt đầu hoành hành. Gió rít và xé qua khu rừng, lay chuyển những cái cây với một lực đáng kinh ngạc. Cây sồi đứng vững, rễ của nó bám chặt vào mặt đất như một nắm đấm. Nó khoe khoang với cây sậy, nhìn ta đây, ta là vua của khu rừng này, gió không thể làm ta lay chuyển. Ngược lại, ngươi thật yếu ớt, ta thấy ngươi uốn cong và đung đưa theo mỗi cơn gió. Thật đáng thương, cây sậy, đung đưa qua lại, nhẹ nhàng đáp lại, tôi không chống lại cơn gió, bạn của tôi. Tôi uốn cong theo nó, khi một cơn gió đến, tôi nhường và để nó đi qua. Nhường thì hơn là gãy. Cây sồi chế giễu lời nói của cây sậy. Vô nghĩa, một vị vua thực sự đứng thẳng và kiêu hãnh chống lại mọi thứ. Ta sẽ không bao giờ nhường cơn gió. Cơn bão trở nên dữ dội hơn. Cây sồi, với tất cả sức mạnh và niềm kiêu hãnh của mình, từ chối uốn cong. Nó đẩy mạnh chống lại cơn gió, những cành cây hùng vĩ của nó rên rỉ dưới sức căng. Nó đứng thẳng, nhưng sự cứng nhắc của nó chính là sự thất bại của nó. Với một cơn gió cuối cùng, dữ dội, thân cây sồi gãy với một tiếng rắc vang dội, và cái cây vĩ đại đổ sập xuống, cành cây gãy nát và rễ của nó bị xé toạc khỏi mặt đất. Khi cơn bão đi qua, mặt trời ló dạng, cây sậy, mặc dù đã bị uốn cong gần như chạm đất, đã đứng thẳng trở lại, không hề hấn gì. Nó đã sống sót bằng cách nhường nhịn, trong khi cây sồi kiêu ngạo đã bị phá hủy bởi sự từ chối uốn cong của nó. Bài học truyền cảm hứng. Câu chuyện ngụ ngôn này là một bài học vượt thời gian rằng sức mạnh thực sự không nằm ở sự cứng nhắc và kiêu ngạo, mà ở sự khiêm tốn và khả năng thích ứng. Cây sồi, với tất cả sức mạnh thể chất của nó, đã bị đánh bại bởi sự không thể nhường nhịn, trong khi cây sậy khiêm tốn đã sống sót bằng cách uốn cong và thích nghi với hoàn cảnh của mình. Câu chuyện nhắc nhở chúng ta rằng sự linh hoạt thường mạnh mẽ hơn sự chống cự không khoan nhượng. Hãy để câu chuyện này truyền cảm hứng cho bạn để trở nên kiên cường và khiêm tốn. Cuộc sống chắc chắn sẽ mang đến những cơn bão cho bạn những thử thách, thất bại và khó khăn. Đừng giống như cây sồi, người mà lòng kiêu hãnh đã dẫn đến sự sụp đổ. Thay vào đó, hãy giống như cây sậy, biết khi nào nên nhường nhịn, khi nào nên thích nghi và khi nào nên để cơn bão đi qua. Khả năng uốn cong mà không gãy không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối, đó là hình thức sức mạnh thực sự nhất, một sự khôn ngoan cho phép bạn sống sót và đứng thẳng lâu sau khi cơn bão đã đi qua. Cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau.